Xin chào mừng các bạn đã đến với kênh của Trưởng Nguyễn. Tiếp tục hành trình cùng đi cùng trải nghiệm tại Quảng Bình. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá động Phong Nha, kỳ quan đệ nhất động. Động Phong Nha là thắng cảnh tiêu biểu nhất của hệ thống hang động thuộc quần thể danh thắng Phong Nha Kẻ Bàng. Phong Nha được bình chọn là một trong những hang động đẹp nhất thế giới với các tiêu chí: sông ngầm dài nhất, hồ nước ngầm đẹp nhất, cửa hang cao, rộng nhất, các bãi cát, bãi đá ngầm đẹp nhất, hang khô rộng và đẹp, hệ thống thạch nhũ kỳ ảo và tráng lệ nhất, hang động nước dài nhất. Động Phong Nha là một điểm đến được nhiều du khách lựa chọn trong chuyến du lịch tham quan Quảng Bình. Từ thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đi theo đường Phan Đình Phùng, theo đường Hồ Chí Minh để bắt đầu chuyến du lịch khám phá động Phong Nha, di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng. Đến với Phong Nha, du khách sẽ xuống bến thuyền, đi theo dòng sông Son vào trong động Phong Nha. Sông Son rộng khoảng chừng 35 cho tới 40 mét, nước xanh ngắt, trong nhìn thấy đáy, thấy rõ cả những đàn cá đang bơi. Nước thì xanh như màu xanh đồng, nhưng được gọi là sông Son bởi vì mùa mưa, nước mưa bám mòn đất đá trên các triền núi đổ xuống, làm cho nước sông có màu đỏ như màu gạch son. Nhưng có một câu chuyện ly kỳ khác, có lẽ ra đời từ thuở khai thiên lập địa, cũng giải thích vì tên của dòng sông Son này. Chuyện kể ngày xưa, có một vị tiên đại pháp người trời thường du ngoạn ở cảnh hạ giới, thấy mến yêu nơi này, bèn ở lại rồi dạy dân cách nào làm ăn. Một năm kia xảy ra đại hạn, muôn vật khô héo. Để cứu dân, vị tiên pháp đã lén về trời, khơi trộm nguồn nước từ thiên cung chảy xuống nơi gọi là dòng sông Son bây giờ. Dòng nước tưới mát cỏ cây, cứu sống muôn loài, nhưng vị đại sư đã bị chịu hình phạt của nhà trời. Dân làng cảm kích tấm lòng son của vị đại sư này nên đã đặt tên cho dòng sông này là dòng sông Son. Sông Son chảy động Phong Nha và vào nối liền với sông Danh. Hai bên bờ sông Son là những ngọn núi xanh ngắt, thuyền máy chở khách du lịch chạy xuôi ngược san sát dòng sông, thi thoảng mới gặp vài thuyền nhỏ lưới đánh cá vớt rong rêu. Đôi chỗ thấy trên bờ tre cuốn cong mềm mại như cần câu, lũ trẻ con ra tắm sông nô giỡn trong làn nước tung tóe. Mấy cô gái ra gội đầu, giặt áo, rửa rau, vo gạo trên những chiếc cầu tre bắc lai ra mặt sông. Khung cảnh thật thanh bình và dễ làm cho người ta nhớ đến một vùng quê thanh bình nào đó ở tận trong ký ức. Động Phong Nha là hang động tiêu biểu nhất về giá trị thẩm mỹ và sự độc đáo tại di sản Phong Nha Kẻ Bàng, được Hiệp hội Hoàng gia Anh bình chọn là một trong những hang động đẹp nhất thế giới với 7 tiêu chí: hang có sông ngầm đẹp nhất, cửa hang cao và rộng, có bãi cát đá ngầm đẹp, có hồ nước ngầm đẹp, có hang khô rộng và đẹp, có hệ thống thạch nhũ kỳ ảo, tráng lệ và là hang nước dài nhất. Cho đến nay, các nhà khoa học đã khảo sát 44,5 km hang động, nhưng du khách bình thường chỉ có thể di chuyển vào bên trong khoảng chừng 1,5 km. Các văn tự hiện trên vách đá bằng chữ cổ Champa cho thấy động Phong Nha được người Cham phát hiện từ thời xa xưa khi vùng đất này còn thuộc vương quốc Champa. Năm 1550, Dương Văn An là người đầu tiên viết về động Phong Nha. Động Phong Nha được chạm lên một trong cửu đỉnh đại nội triều Nguyễn tại Huế. Năm 1824, động Phong Nha được vua Minh Mạng sắc phong là Diệu ứng chi thần. Cuối thế kỷ 19, một linh mục người Pháp đã thám hiểm hang động, khám phá các chữ viết của người Cham. Ông đã suy tôn Phong Nha là Đông Dương đệ nhất động. Tháng 7 năm 2024, nhà thám hiểm người Anh Barton sau khi khảo sát động Phong Nha đã đánh giá rằng hang động Phong Nha có thể sánh ngang với các hang động nổi tiếng thế giới như động Parirac ở tại Pháp, động sông Drake ở tại Tây Ban Nha về vẻ đẹp kỳ vĩ của hang động. Cảm giác đầu tiên khi mà ở bên ngoài bắt đầu vào bên trong động thì tĩnh lặng, mát mẻ hơn và mình cảm giác là hơi bị tối một chút xíu. Vào bên trong kia sẽ có điện cả nhà nhá. Đó, vào bên trong này rồi thì các chị sẽ trèo bằng tay luôn. Bắt đầu là các thuyền sẽ được trèo luôn. Mình có một cái đường tham quan bên phải này. Vào trong này là chắc chắn là mình phải ấy rồi, phải bật đèn lên rồi. Wow. Các chị ấy bắt đầu là phải trèo tay. Xin chào. Đó, ở phía trước bắt đầu sáng rồi các bạn. Trong và ngoài như hai thế giới khác biệt luôn.
đó là một cái địa hình karst, địa hình núi đá vôi ở phía bên trong dãy Trường Sơn, và là một cái khu vực cực kỳ đẹp tuyệt vời. Bởi vì sao là Quảng Bình. Dạ, vào đây xong đi ra thôi ạ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong này, chúng ta lên trên động cạn cả nhà nhá. Tham quan trên động cạn trên này luôn, những cái bức hình cực đẹp luôn. Và lên trên đây có một cái khe gọi là khe trinh tiết để kiểm tra xem ai còn trinh, ai còn nguyên. Bây giờ mình sẽ đi hang trinh tiết nhá, tìm khe trinh tiết cả nhà nhá. Giờ và thưa anh chị là chúng ta sẽ để áo phao ở tại thuyền, sau đó mình lên mình tham quan. Thuyền sẽ đỗ ở phía ngoài cổng của động Phong Nha để đón mình ở ngoài đó. Và mình nhớ thuyền của mình là thuyền 232 cả nhà nhé. Dạ vâng. Phong Nha Kẻ Bàng nằm ở một khu vực núi đá vôi rộng khoảng 201.000 ha thuộc lãnh thổ Việt Nam. Khu vực lãnh thổ Lào tiếp giáp với vườn quốc gia này cũng có diện tích núi đá vôi khoảng 200.000 ha. Diện tích vùng lõi của vườn quốc gia là hơn 85.000 ha và một vùng đệm rộng 195.000 ha. Vườn quốc gia này được thiết lập để bảo vệ một trong hai vùng karster lớn nhất thế giới với khoảng 300 hang động và bảo tồn hệ sinh thái Bắc Trường Sơn ở tại khu vực Bắc Trung Bộ Việt Nam. Đặc trưng của vườn quốc gia này là các kiến tạo đá vôi, 300 hang động, các sông ngầm và hệ thống thực vật quý hiếm nằm trong sách đỏ Việt Nam và sách đỏ thế giới. Các hang động ở tại đây có tổng chiều dài khoảng 80 cây số, nhưng các nhà thám hiểm hang động tại Anh và Việt Nam mới chỉ thám hiểm được khoảng 20 cây số, trong đó 17 km ở tại khu vực Phong Nha và 3 km ở tại khu vực Kẻ Bàng. Kiến tạo karster của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng được hình thành khoảng 400 triệu năm trước, từ thời kỳ Đại Cổ Sinh, do đó là karster cổ nhất tại châu Á. Trải qua nhiều thay đổi lớn về địa tầng, địa mạo, địa hình khu vực hết sức phức tạp, Phong Nha Kẻ Bàng phô diễn những bằng chứng ấn tượng về lịch sử trái đất, giúp nghiên cứu lịch sử, hiểu được lịch sử địa chất và địa hình của khu vực. Được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới theo tiêu chí địa chất địa mạo năm 2003 và được UNESCO công nhận lần 2 là di sản thiên nhiên thế giới với tiêu chí đa dạng sinh học sinh thái vào ngày 3 tháng 7 năm 2015. Động Phong Nha dài khoảng 7.729 m, có 14 hang, có dòng sông ngầm dài 13.969 m. Các thạch nhũ trong hang động trải qua hàng triệu năm kiến tạo, từ nước hòa tan đá vôi mà tích tụ thành những hình tượng lạ mắt như sư tử, hình ngai vàng, hình Đức Phật, vân vân. Trong hang động mát mẻ như căn phòng máy lạnh, đây là cảm giác ai cũng cảm nhận thấy giống nhau. Chứ còn từ đây vào trong hang động, một thế giới u linh, kỳ thú sẽ hiện ra. Và chúng huyền ảo đến mức cảm nhận của chúng ta sẽ không ai giống ai nữa các bạn ạ. Vào trong hang núi mới biết thế nào là nước chảy, đá mòn. Sự xâm thực của nước vào đá vôi đã gây ra tình trạng cắt xẻ mãnh liệt ở các dãy núi, khối núi tạo thành những địa hình đa dạng. Lòng núi tạo thành lòng hang động, đường ngầm, sông ngầm, giếng sâu. Các khối núi bị tách thành những vách dựng đứng và những cảnh tượng lạ lùng. Khi bạn ngước nhìn rồi xoay ngang, xoay ngửa ngắm nhìn, những hình ảnh của nhũ đá, những hình ảnh của ánh đèn lung linh phản chiếu, ai cũng phải trầm trồ vì đẹp. Chứng kiến hình ảnh kỳ lạ của tạo hóa thiên nhiên, mỗi du khách không khỏi xúc động trước vẻ đẹp của thạch nhũ. Cái đẹp mang những hình dáng vô cùng hoang sơ, mang tính kỳ dị và luôn biết cách thu hút mọi ánh mắt của du khách dồn về phía mình với những hình thù nguyên sơ mà trí tưởng tượng của mỗi con người tha hồ gắn cho chúng với biết bao huyền thoại và sự tích. Khó có thể mô tả vẻ đẹp hùng vĩ của những buồng, những hang đá vôi ở tại đây, long lanh dưới ánh đuốc của dòng sông ngầm. Du khách sẽ sang hang Tiên, hang Cung Đình cùng với những cột nhũ đá cao trên 20 m được thiên nhiên tạo nên. Nơi đây cũng là hai hang tiêu biểu của động Phong Nha, có hệ thống nhũ đá huyền ảo kỳ vĩ cùng hàng trăm ngàn những kiệt tác được hình thành bởi tạo hóa và vô số những hình ảnh kỳ lạ hấp dẫn ở tại trong hang này. Trong hang Tiên, thiên nhiên đã tạo trên vách đá những hình hài với những cô tiên với mái tóc dài màu vàng óng ả. Hang Cung Đình có những nhũ đá giống ngai vàng được thiên nhiên chạm trổ cực kỳ ảo. Nếu như gõ nhẹ vào chuỗi thạch nhũ giống như hình phím đàn thì người ta có thể tưởng tượng như đang thưởng thức âm điệu của tiếng đàn trầm trầm bổng mà âm vang. Một khi bước vào thế giới lung linh kẻo đó, chúng ta thật khó lòng mà mô tả được hết vẻ đẹp tuyệt vời của những buồng, những hành lang đá vôi phủ đầy thạch nhũ, vừa long lanh với những đường sáng lọt vào từ các khe đá dọi vào, với những hình đèn dáng kỳ lạ nhưng qua đó cũng mang tính độc đáo của những nhà điêu khắc khó tính. Nhà điêu khắc thiên nhiên đã rất khéo léo và tinh tế trong việc chọn vật liệu, xây dựng hình tượng và thổi hồn vào đó với biết bao hình thù đặc sắc.
giá vé tham quan Động Phong Nha của năm 2021 mà thời điểm mình đang đi. Giá vé người lớn là 150.000 đồng một vé một người lớn. Các vé có chiều cao dưới 1m3 được miễn phí vé tham quan. Các thuyền tham quan hang Động Phong Nha là 550.000 đồng một thuyền kèm áo phao, và mỗi thuyền chở tối đa 12 thành viên thôi bạn nha, bao gồm cả trẻ em luôn đó. Đến với Quảng Bình đầy nắng và gió với câu thơ Trang trang cồn cát, nắng trưa Quảng Bình, bạn muốn tham quan ở những nơi đâu? Hãy để lại ý kiến của mình ngay dưới phần comment các bạn nha. Hy vọng rằng video này đã đem lại cho bạn những hiểu biết cơ bản về một trong những điểm vô cùng tuyệt vời, hang động được mệnh danh là Đông Dương đệ nhất động. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy để lại cho mình một like, một subscribe. Đó là một động lực to lớn để mình thực hiện những video tiếp theo các bạn nha. Và đừng quên nhấn chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong hành trình cùng đi cùng cảm nhận với Trưởng Nguyễn các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin mời cả nhà kiểm tra lại tư trang cá nhân lên thuyền luôn cả nhà ơi.